chào mọi người, rất vui quay trở lại. Hôm nay thì mình sẽ làm slime, có nghĩa là chất nhờn ma quái. Và cái nguyên liệu mà mình cần để làm cái slime này thì các bạn đã biết hết rồi đúng không? Nên mình sẽ làm thử của mình thật có thành công hơn nhé. Đầu tiên thì ở đây mình có một cái hộp bộ kit mà mình đựng ở trong một cái loại như thế này. Ở đây mình có những chai hồ, mình làm slime bằng hồ, mình không có làm slime bằng keo sữa. Dạ. Có 3 chai để làm thật là nhiều màu luôn cho các bạn xem nha. Ta-da, rất là nhiều luôn. Tiếp theo là mình có dung dịch làm đông, hay còn gọi là dung dịch rơ miệng. Trong này có chất borax đó các bạn, cho nên là nó đông lại rất là nhanh luôn. Cái hũ này để mình khuấy này các bạn, có đồ đựng nữa. Tiếp theo là nước, đây các bạn, mình chuẩn bị rất là nhiều nước luôn. Đồ khuấy, ở đây mình sử dụng một chiếc đũa. Các bạn nhớ là đừng có sử dụng, nếu như mà ba mẹ bạn không cho sử dụng đũa hay muỗng để khuấy á, thì các bạn nhớ là sử dụng những, mình sẽ hướng dẫn các bạn là sử dụng những cái ống hút á các bạn, ống hút mà các bạn bỏ thì các bạn sẽ khuấy. Nếu không thì sẽ dơ muỗng đũa là sẽ bị bố mẹ la đó, các bạn nhớ nha. Đừng có làm như thế là bố mẹ sẽ buồn mình không, và mà không cho mình chơi slime và bỏ của mình luôn đó. Cái tiếp theo là mình có màu này các bạn, màu thực phẩm. Mình có thể sử dụng màu thực phẩm mà mình mua ở ngoài như thế này, hoặc là các bạn có thể pha màu, hoặc là chúng ta sử dụng mực tiết máy, là các bạn pha màu bằng phấn hay là bằng cái gì đó cũng được. Cái này là cái hũ slime mà hôm qua mình mới làm, giờ mình sẽ chơi cho các bạn xem thử. Cái chất nó rất là đã luôn. Cái này là slime trong. Slime trong là cái gì mình quên mất tiêu luôn rồi, hay cái gọi cái tên của nó là cái gì. Và mình còn trang trí cốm vào cái slime này nữa. Cái slime này rất là dẻo luôn. Đã quá các bạn ơi. Tại vì lúc đầu mình mới làm là nó bị giòn á, nhưng mà mình đã cho kem đánh răng một ít vào và mình trộn lên, cho dung dịch rơ miệng vào để nó không có dính á, thì nó rất là dẻo luôn rồi. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt tay vào làm thôi. Let's go. Bước đầu tiên các bạn sẽ pha loãng hồ và nước. Mình sẽ làm thử một chai trước, nếu thành công thì mình sẽ làm luôn 2 chai này. Mình sẽ pha màu theo từng chai nha các bạn. Đầu tiên mình sẽ làm màu hồng, mình sẽ cho hết hồ vào luôn. Tiếng cái ghê quá à, giống như là tiếng thả bom á. Các bạn làm như thế này mình sợ là nó sẽ bị lên bọt đó các bạn. Mình làm thì không biết là nó có thành công không nữa. Cái này chúng ta có thể rửa sạch và để lại, chúng ta đụng màu cũng được đó các bạn, chứ đừng có để nguyên cái này như thế này thì nó sẽ không có được đẹp đâu. Với lại như thế thì nó cũng có thể dễ đổ nữa đó. Bước tiếp theo các bạn sẽ cho một nắp hay cái nắp hồ này chúng ta sẽ cho một ít nước vào. Mình chỉ cho một nắp thôi, nắp nước vào thôi, một nắp rưỡi thì cho một ít nữa đi. Tại thế như thế này thì sợ nó bị lỏng á các bạn. Rồi ok, và mình sẽ khuấy lên. Hôm qua mình cho 2 nắp bởi vì nó bị giòn. Giờ mình cho một nắp rưỡi, không biết là nó có giòn hay không. Nếu như mà còn giòn nữa thì mình sẽ cho một nắp thôi đi, tại vì mình còn tới 2 chai hồ luôn, mình sẽ không lo. Khuấy đều xong rồi thì bây giờ mình sẽ cho màu thực phẩm vào. Mình sẽ cho cái màu xanh này vào đi. Thôi mình sẽ làm màu hồng đi. Nếu như mà thành công thì mình sẽ làm chai này màu xanh nha, 2 chai này luôn. Mình sẽ làm 2 màu, mình sẽ cho một ít màu vào. Hơi lố. Ok, giờ mình sẽ khuấy đều lên. Cái màu rất là đẹp luôn. Tiếp theo các bạn cho dung dịch làm đông vào. Các bạn cũng có thể làm cái này hình như là màu nó hơi lợt rồi, nó không có giống như cái màu của mình. Các bạn cũng có thể làm slime luôn á. Mình không có tuyết bởi vì mình không có làm slime được. Các bạn nào biết cách làm slime không cần tuyết không chỉ mình với, mình sẽ làm thử. Cái màu đã rất là đẹp rồi. Ta-da!
Rồi bước tiếp theo là mình sẽ vừa cho dung dịch rau miệng vào và vừa khuấy đều tay. Ôi, như còn một ít này các bạn, mình sẽ đổ vào hết luôn. Rồi, cho miếng nước vào nữa. Một giọt được rồi. Rồi cho một miếng màu vào nữa đi. Các bạn muốn màu đậm các bạn sẽ cho càng nhiều màu nó càng đậm, còn các bạn muốn màu lợt thôi thì các bạn cho ít màu thôi nha, nếu không thì màu đậm sẽ không có đẹp. Ok. Bước tiếp theo là các bạn sẽ cho dung dịch làm đông vào. Mình sẽ cho một giọt trước, sau đó khuấy đều tay nhé. Các bạn cũng có thể chuẩn bị hương đó, các bạn mình nhỏ vào thì nó sẽ rất là thơm. Rất là thơm. Cho thêm một giọt nữa. Lố quá rồi. Wow, đã quá các bạn ơi. Ủa các bạn thấy nè, quấn cục lại rồi nè. Mình sẽ khuấy tiếp tục, khuấy đều tay luôn. Phải chỉ mình tua nhanh được, mình không biết cách tua nhanh. Thôi bây giờ mình sẽ ngưng xíu. Các bạn ơi, nãy giờ mình cho rất là nhiều giọt vào rồi và nó đã như thế này. Tuy nhiên thì vẫn còn một ít ở dưới này, nó chưa có đông lại cho nên mình sẽ tiếp tục khuấy. Cho thêm rau miệng vào để chừng nào mà nó thành một cái nguyên chỉnh thì nó mới được. Mình sợ không thành công á. Tại vì cái hôm qua mình làm mình rất là sợ luôn, nhưng mà cuối cùng thành công. Bạn biết cái này có thành công không? Oh my god, cái này rất là đẹp luôn rồi. Và như phần này là thành công rồi đó các bạn. Tuy nhiên thì còn phần ở dưới mình sẽ cho thêm một giọt cho miệng mình. Khuấy đều tay nha các bạn, như thế thì nó sẽ không bị quấn cục. Lâu quá các bạn ơi. Wow, dường như là gần hết cái slime ở dưới này rồi. Hết rồi. Còn chút xíu nữa thôi, bây giờ mình sẽ cho thêm 2 giọt vào nữa. Mình sẽ làm cho nó quấn cục lại hoàn chỉnh luôn nha. Mình khuấy như một con điên luôn mà nó vẫn chưa thành công. Ok, bây giờ mình sẽ tua nhanh để cho các bạn biết ha. Các bạn ơi, sau một hồi quậy với borax thì quậy như con điên nữa thì mình đã làm được một cái sản phẩm rồi. Tuy nhiên nó hơi bị giòn và mình nghĩ là mình sẽ cho kem đánh răng vào thì nó sẽ không có giòn nữa. Ok, bây giờ mình sẽ lấy kem đánh răng cho vào. Bước này thì mình sẽ phân cho các bạn biết. Chúng ta chỉ cho một ít vào như thế này thôi nha các bạn. Và mình sẽ trộn lên. Trộn lên thì bước này nó hơi dính cho nên là các bạn phải cho rau miệng vào. Mình cho ít lắm rồi đó, nhưng mà nó còn dính nữa các bạn. Để càng nhiều thì nó càng dẻo. Ok. Các bạn ơi, sau một hồi vật lộn với kem đánh răng và borax thì mình đã làm được một cái cục slime thiệt là mịn rồi các bạn ơi. Mình sẽ đóng nắp borax lại. Và các bạn hãy chờ đón cho video sau, mình sẽ làm thành một cái màu khác, một cái slime màu khác luôn đó các bạn. Wow, rất là mịn luôn nè, các bạn thấy mặt mình không? Ta-da! Wow, đã quá các bạn ơi. Các bạn hãy giúp mình đặt tên cho cái slime này là cái slime gì nha các bạn. Bóp bong bóng rất là đã luôn các bạn. Wow, đã ghê chưa? Nghe cái tiếng không các bạn? Đó, tiếng bụp bụp luôn. Đã quá các bạn ơi. Và còn rất thơm mùi bạc hà luôn. Rồi ok, vậy là video là slime của mình thành công 100%. Đến đây là kết thúc. Nếu các bạn thích video cho mình một like và subscribe để đón nhận những video mới nhất từ kênh Kim Kể TV của chúng ta nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.